Hello, chào tất cả mọi người. Hôm nay nhà vườn chúng em xin giới thiệu về cái giống chuối Tây Thái Lan bên nhà vườn chúng em. Thì đây là em đang đánh đi để gửi cho khách. Đây, củ chuối Tây Thái Lan giống bên nhà em thì nó như thế này. Thì mọi người nhìn, đây là 20 phân. Thì khi mà trồng ấy thì mọi người đào cái hố, nó là 25 nhân 25 nhân 30, sâu là 30. Thì khi trồng ấy thì mình trồng không nên lấp hết cả cái mặt này, mà mình lấp cái đây, cái em mọi người nhìn này, cái đốt ngón tay, đây là cái ngón tay giữa của em đấy. Khi mà em chọc xuống đây, nó một nửa như này đấy, lấp đến đây, trong lấp xuống. Thì ở dưới này nó có rất nhiều mắt, đây cái củ này nó có rất nhiều mắt, ngoài ra là nó còn cái tỏi cả chỗ này nữa. Đây là em vừa ấy chặt chiều qua, làm nhờ anh em đào về để gửi cho khách. Thì nó hôm nay là nó vẫn chưa tỏi. Khi mà em gửi cho khách cái là về khách trồng, thì trồng chuối này nó cũng đơn giản, trồng cỏ thì nó dễ như thế nào thì trồng chuối nó cũng dễ như thế thôi, không phải cầu kỳ cái gì cả. Thì trồng xong thì mọi người tưới nước cho em cái để cho nó, đây mọi người nhìn, cái củ quá đẹp luôn. Mọi người trồng xong cái thì tưới nước cho em luôn. Tưới nước xong cái thì bắt đầu là nó chỉ trong vòng 10 ngày là nó tỏi mập tỏi rễ ra. Tỏi mập tỏi rễ ra thì nó sẽ sống. Thì khoảng 15 ngày sau bắt đầu là mình sẽ sắp xếp là mình sẽ bón bón phân. Bón phân thì cũng không phải bón phân gì cả, mình chỉ bón phân lân thôi. Phân lân là nó sẽ ẩm rễ. Ẩm rễ thì là mình sẽ bón vòng quanh cách gốc 20 phân. Cách gốc 20 phân thì mình sẽ bón xong thì tưới nước vào cái phân để cho nó ngấm xuống dưới đất. Ngấm xuống đất thì nó cái rễ nó ăn được thì là nó sẽ phát triển lên thôi. Mà nó cũng đơn giản đấy, trồng chuối thì đơn giản lắm, mọi người cũng không phải cầu kỳ về cái chuối này lắm đâu. Đây, củ chuối quá đẹp luôn. Hai củ nữa thôi anh ạ, để còn lấy cái buộc thôi rồi. Chào tất cả mọi người nhé. Thì nếu mà ai có nhu cầu mua chuối giống ấy, thì cứ alo cho mình theo số điện thoại 0779 335 899. Mình tên là Thảo, mình ở khu 8 Xuân Huy, Lâm Thao, Phú Thọ. Chào tất cả mọi người nhé.